Mến chào các bạn đã đến với kênh của Ngô Công Hân. Hôm nay Công Hân sẽ lái xe sang nước Tiệp Khắc. Công Hân sẽ dắt các bạn đến một khu trung tâm thương mại của người Việt ở Prague. Prague là thủ đô của nước Cộng hòa Séc. Khu thương mại này có tên là Little Hà Nội Sapa. Mời các bạn hãy cùng theo Ngô Công Hân đến đó ăn một tô bún nhé. Đường bên kia quá trời kẹt xe luôn, kẹt cái này chắc cả chục km á. Ở đằng trước nó có cái tai nạn. Hiện tại là mình đang ở chỗ điểm dừng chân ngay chân chỗ cây xăng ở bên Tiệp Khắc. Ở bên kia đường thì nó kẹt xe quá trời nhiều luôn. Thì Công Hân dừng chân ở đây. Mình đang hướng đi về Sapa của Hà Nội nhỏ ở nước Tiệp Khắc. Cũng sắp tới rồi, còn tầm nửa tiếng nữa là sẽ tới. Anh đi rồi xứ Huế buồn hiu đó. Những cảnh trên con đường của Tiệp Khắc. Ở đây có những cây đèn nằm chính giữa của hai con đường, trông rất là đẹp. Nếu vào ban đêm thì nó sẽ có ánh sáng rất là tuyệt vời luôn. Ở phía trước chúng ta là một cái lâu đài gì đó rất là đẹp luôn, mình cũng không biết luôn. Chim sa đàn không còn nghe hót trên cánh em của tại bây giờ mình đang vào phố dần dần. Còn 25 phút nữa là chúng ta đã tới khu Sapa Hà Nội tại Tiệp Khắc. Cũng sầu mênh mông khi vẫn anh đứng nhìn bên sông, nỗi u hoài sẽ nạt buồn tim bê bồng. Mưa trên rừng mưa về thành. Đây là một con đường hầm chui ngang phố chứ không phải là chui ngang núi. Hạt hiu đây con đường sớm chiều mình lên thiên. Con đường hầm này có chiều dài là 4 cây số. Và sau khi đoạn cắt ngang phố thì chúng ta sẽ chui vào con đường hầm thứ hai cũng đang chui ngang phố. Hiện tại phía sau mình là có một chiếc xe cứu thương nó đang tiến lên phía trước, cho nên ai cũng tấp vào lề. Em vẫn ôm ấp một lòng son. Và sau khi chui ngang hai con đường hầm ở phía dưới con phố thì mất tầm gần 10 phút. Vẫn còn xa xăm để âm thầm ai chờ ai héo mòn. Và bây giờ lại chui thêm ngang một con đường hầm khác nữa liên tục. Ơi hò chim xa cây còn thương nhớ cội chứ người xa. Sau khi chúng ta rời khỏi 3 con đường hầm ở trên phố Liplova thì chúng ta cũng đã gần đến khu phố Hà Nội Sapa của Cộng hòa Séc. Sắp tới Sapa rồi cả nhà ơi, lại bị kẹt đèn đỏ. Tội lắm người ơi ơi hô, xa anh rồi em như người mất trí, đêm đêm về em như người mong du, chờ mong bóng ai mịt mù. Anh bây giờ phiêu hướng quẹo qua bên phải
đang bị kẹt xe với đèn xanh đèn đỏ, và cái hướng quẹo bên trái thì rất là trống. Công Hân thì cũng may là đi qua bên hướng bên trái. Hỡi anh, em bây giờ như là chiếc lá xa cánh, nghe mắt như vương hạt mưa ngâu. Em nhớ anh khóc hoài đêm thâu, thương nhau rồi sao để đành chỉ đơn đau. Chứ người xa người tội lắm người ơi, ơi hồ xa anh rồi. Bé Quỳnh đang háo hức nhìn thử cái chợ Sapa Leader Hà Nội nó có giống chợ Đồng Xuân ở Berlin. Sapa kìa. Đây là cái tiệm Đông Đô Việt Nam Miss. Phía sau cái tiệm này là Sapa Town. Hiện tại bây giờ là chúng ta đã đến Sapa Little Hà Nội. Đến trước cổng rồi nhá. Bây giờ mình tiến dần vào bên trong để xem coi trong đây có những gì. Nó là một khu Vietnam Town ở nước Cộng hòa Czech. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to demons quiet. Yeah, we were built to thrive. Yeah, I think that we've all had enough. What keeps you up at night? Yeah, make all the demons quiet. Yeah, we were built to thrive. Yeah, I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Quán chị Hai nha, street food. Tí nữa mình đi qua bên kia, đi sâu vào, đi một vòng hết Sapa này luôn là cũng mất cỡ 2 tiếng đồng hồ hơn. Mình có cảm giác như là mình đang ở Hà Nội vậy đó cả nhà. Mùa này thì cũng hơi lạnh lạnh, cho nên là ở bên ngoài cũng không có nhiều cái sự mà nhộn nhịp giống như bình thường. Ở trong đây nó có bán đủ đồ hết trơn nè. Đó. Đây là thực phẩm châu Á. Bên kia là Cường Giang. Ở đây toàn là bán những cái tạp hóa mà giống như siêu thị mini vậy đó cả nhà. Từ Ngọc. Bây giờ mình tiến sâu vào bên trong. Tiến sâu vào bên trong thì mình sẽ thấy ở đây có một cái tiệm là Huy Hoàng. Huy Hoàng nhìn rất là huy hoàng luôn nha. Tiệm này có kế bên là tiệm cắt tóc là Khánh Hà. Đây bán bông, bán rượu. Rất đẹp luôn.
là một cái nhà hàng hay là cái gì đây cũng rất là xinh. Mình tiến gần lại gần sát chút xíu đây. À, đây là chùa Vĩnh Nghiêm. Chùa Vĩnh Nghiêm. Đây là một cái chùa nha cả nhà. Mình tiến sâu với một chút xíu mình quay phim coi, rất đẹp luôn. Đấy. Nhà coi cảnh chùa đẹp không? Những vị La Hán, những vị tượng Phật thì tùm lum hết trơn nè. Chùa bé bé xinh xinh trông rất là tuyệt vời luôn. Bây giờ chúng ta tiến tới về phía trước, cứ tiếp tục tiến tới thôi nhé. Ngoài này có một Phật Quan Âm rất là xinh đẹp luôn. Đối diện chúng ta là một quán phở nè, quán phở Quỳnh Anh. Quán phở Quỳnh Anh này là Công Hân cũng có từng vào trong đây ăn vài lần. Những lần trước Công Hân qua bên chỗ này. Chúng ta đi tiếp thôi. Tóc Sapa Hoàng Anh quán đẹp không nè. Trước mắt mình là một dãy bán đồ hải sản, nhưng mà hầu hết là không có ai bán nữa vì cái mùa lạnh này cũng ít có ai bán đồ ăn, thấy cũng không có trưng bày gì nhiều. Nguyên một dãy này nha. Đối diện với cái quán ăn hải sản là cái quán phở Quỳnh Anh khi nãy mình vừa quay, và kế bên là tiệm hớt tóc Bích Huệ, rồi tiệm ăn phở là chuyên về phở nữa, quán Thiện Hành. Bây giờ chúng ta lại tiếp tục tiến về phía trước. Phía trước là tiệm bán giày dép. Đây là tiệm bán giày dép nhé. Ở trong có nhiều lắm, Công Hân sẽ không vào, quay bên ngoài tí xíu thôi. Hiện tại là Công Hân đi giáp một vòng ngoài trước nhé. Đi giáp một vòng ngoài xong rồi bắt đầu chúng ta tiến vào phía bên trong của chợ, sẽ thấy nhiều điều thú vị hơn. Đây là vòng ngoài của Sapa nghe cả nhà. Sapa trong rác rưới cũng rất là nhiều. Bên check này cũng nhiều chỗ rác rưới dữ lắm. Mình tiến dần về phía trước thì thấy cửa hàng tổng kho chăn ga gì, gối đệm, ghèm, cửa, nội thất tùm lum hết. Thì Long Phượng, cửa hàng Long Phượng. Ở đây là Việt House. Đây là đấy, bán quần áo. Đấy. Vòng ngoài của chúng ta là đi mới có phần nửa đoạn đường thôi nhé. Đây là vòng trong.
giống như là cái cù lao chính giữa là toàn là những cái tạp hóa bán đủ thứ. Trong đó tí nữa mình sẽ vào trong đó nha. Dòng ngoài này là bán nội thất nhiều nha, đồ trang trí nội thất, quần áo, giày dép. Đấy. Ở đây họ trưng bày rất là thô sơ, nhưng mà cũng có cái tính chất giống như ở Việt Nam. Ở phía trên này là quán cà phê Chinatown. Chúng ta không lên đó nha, cứ đi hết vòng ngoài vào trong siêu thị chính giữa xem coi có những gì. Ở phía trước là có tiệm bún cá Hải Phòng. Đây là tiệm Đức Độ. Sau 15 phút đi một vòng gần 2/3 vòng của viền ngoài ở Sapa, Cộng hòa Séc, thì chúng ta đã cảm thấy hơi đói bụng. Thì bây giờ chúng ta vào tiệm bún cá này chúng ta ăn nhé. Bún cá Hải Phòng. Ở đây chị bán tổng cộng các loại bún luôn. Vâng. Vâng. Vậy thì chị cho em một tô bún cá Hải Phòng nhé. Đây là những con cá chép tươi rất là to luôn. Anh thợ đánh dãy cá chép rất là tuyệt vời luôn nè. Đây lâu lắm rồi mới có tô bún cá Hải Phòng. Mọi người xem tô bún cá nè, bự cho bá luôn. Đây là bánh trưng. Dạ, cảm ơn anh. Em xin ạ. Cho thêm một miếng ớt, một tí ớt tươi, một miếng chanh. Mời cả nhà cùng ăn nhé. Ngon lắm cả nhà. Tuyệt vời. Hiện tại bây giờ là hơn 1 giờ trưa. Ông Hân cũng rất là đói rồi, cho nên gặp tô bún cá là khoái lắm. Rồi không ăn bún cá, ăn vô nó đã sao đâu. Ngon quá, húp nước luôn. Đây là anh Hưng, cũng là một tay làm cá rất là chuyên nghiệp, lóc vảy cá rất là nhanh. Anh ấy đã đem một bình trà ra và cùng đàm đạo một tí xíu. Cũng rất là vui, người Việt ở đây rất là thân thiện. Rồi em cũng cảm ơn anh đã trò chuyện cùng với Ngô Công Hân. Cảm ơn bạn tên là Hưng, cảm ơn Hưng vì nhân duyên mà đến với quán mình như thế, mình rất là vui mà được đón tiếp những người Việt như là người bạn thân thương. Vâng, cảm ơn. Người nhà. Rồi, em mời anh. Trà Việt đấy, bạn thuần Việt luôn. Rất là đậm luôn, trà rất là thơm.
ở đây người Việt chúng ta toàn xài đồ Việt thôi, rất là gần gũi với người Việt thôi mà. Đấy, rất là gần gũi với người Việt, đúng ra. Em sang đây là lần thứ 3 thì các cụ Việt Nam bình thường là nói câu chén trà là đầy câu chuyện, thế là anh em mình cũng gọi là hồi tưởng lại nhớ Việt Nam bao giờ mình phải có quê hương. Ở Việt Nam thì em cũng từng ra Hải Phòng ra cái đồ đi ăn những món hải sản nhiều loại. Tức là mình sinh ra ở đất biển nó nhiều hải sản, sang mình lập nghiệp thì đón vợ con sang mình ở luôn, đâm ra nói chung là nó bình dân hơn mình thì nó cứ đều đều, nhưng mà được cái nghề này thì phục vụ bà con là làm đúng chuẩn được cái gì được mọi người yêu mến, và đâm ra mình cũng tăng thêm được nhiều cái động lực niềm vui niềm đam mê. Khi mà khách hàng đến mà không có nghiệm mà đến lại với nhà hàng rất là vui, nhưng bất kể lắm tiếp rất là nhiều người đến Mỹ bắt qua quán mình có khách vô nữa là cả nhà. Thứ bảy kiếm luôn. Yeah. Họ cũng thích vô đây họ ăn bún cá. Cả nhà thấy không, cái quán bún cá Hải Phòng rất là đơn giản, nước sốt ăn rất là ngon, tô bún rất là đậm đà hương vị, rất là thích luôn. Con Hân ăn quá trời no luôn rồi. Với lại người Việt ở đây rất là thân thiện. Sau khi ngồi ăn bún cá thì anh đã cho mình một tách trà uống rất là đậm vị, rất là tuyệt vời luôn, rất là thích luôn. Đây là quán ăn của anh tên là Hưng với chị bé, hai vợ chồng rất là dễ thương luôn. Còn đây là chị bé và chủ quán, mời cô anh Hưng. Chào cả nhà, chào đây mọi là người. anh Hưng. Không, Anh Tuấn Anh, xin lỗi. Anh Tuấn Anh, anh rất dễ thương. Đây là cá phi lê sẵn, sẽ làm cá chiên. Còn bên đây thì sẽ để làm chả. Đổi dưới đây một thùng cá nữa nè, rất là nhiều luôn cả nhà. Mỗi một ngày là làm tầm 30 kg. Mỗi một con khoảng chừng 3 kg nhé, 3 tới 5 kg. Kiểu như thế. Bây giờ anh tính tiền cho tụi em còn đi tiếp nữa. Mình cũng rất vui được gặp hai bạn đến thưởng thức quán cá của mình. Mỗi lần đầu mình lấy làm thân mình tặng hai bạn gọi là chút ẩm thực Việt Nam để các bạn nhớ tới quán Hải Phòng. Ôi quý quá, cảm ơn anh nhiều. Đã tới đây làm phiền được quay phim rồi, anh còn không tính tiền để em ăn nữa thì cũng ngại quá mà. Sao cảm ơn mọi người đã vui nhiều nước rất thân, cảm ơn anh. Cả nhà thấy không, người Việt chúng ta đi đâu cũng có một chút thân thiện, rất là dễ thương. Công Hân rất là vui khi gặp được những người Việt ở khu Sapa này, ở Cộng hòa Czech, rất là tuyệt vời luôn. Những món ăn không quên được. Công Hân đã ghé qua đây không uổng công gần 1000 km chạy qua đây để mà ăn một tô bún. Bây giờ Công Hân cũng đi tiếp nha, dạo vòng quanh Sapa này xem có những gì nữa nha. Mời cả nhà cùng theo gót Công Hân. Thôi em cảm ơn nha. Ok, Công Hân tạm biệt tiệm bún cá Hải Phòng. Bây giờ mình đi tiếp thôi. Trong trung tâm thì có bán rất nhiều thứ ở phía bên đây. Nói chung là rất là nhiều. Giống như chợ Nhà Lòng vậy đó cả nhà. Nhiều không? Quần áo tùm lum đủ thứ hết. Con có thể đi thẳng ra bên đây. Đấy. Túi. No. Nè. Okay. Sao vậy?
Bà kia bà không cho mình quay cái chút xíu bà không cho. Bà nói tiếng gì không biết nên chắc tiếng Czech cho nên là nghe. Mình vừa rời khỏi cái chợ Nhà Lòng của Sapa. Nói chung là nói đại là chợ Nhà Lòng đi thì nó sẽ đâm ra chỗ hướng này nè cả nhà. Đó, nó đâm ra cái cổng vào của lúc mình mới vào. Đấy. Phở Tùng, Tư Trung. Ở trong cái chỗ đó là những cái chỗ mà bán đồ áo đầy đủ hết trơn, nó nguyên một khu này luôn. Nhưng mà con Hân chắc không vào hết đâu, mệt lắm. Thôi bây giờ mình tạm biệt Sapa nha, đi về lại chỗ dừng chân cũ. Rồi sau đó mình sẽ chạy sang Frankfurt. Sau khi sang Frankfurt mình sẽ chạy qua bên Pháp. Khi đến Pháp mình sẽ chuyển sang định hướng qua bên Bỉ. Nhưng mà cái hướng qua bên Bỉ có lẽ là sẽ hủy bỏ. Để xem nếu mà còn thời gian thì công an sẽ sang Bỉ luôn. Phần 6 của cuộc hành trình xuyên châu Âu của Ngô Công Hân tạm dừng tại đây. Xin chân thành cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hẹn gặp lại các bạn trong video lần sau của cuộc hành trình xuyên châu Âu phần 7. Xin chúc các bạn luôn có nhiều sức khỏe và niềm vui. Chúc các bạn năm 2022 thật là nhộn nhịp và vui tươi. Xin chào tạm biệt các bạn. Bye bye.